Xe quân sự Yami 4320 chắc, có thùng, bỏ thùng, chế mâm đầu kéo bập bênh này. Đấy. Có lỗ xỏ ở đây, có khóa đàng hoàng. Đấy. Mở đóng, chỉ việc đóng vào là cứ thế nó kéo thôi, không thể tọc tuột được. Đấy. Nhà nghèo chả có tiền mua thì thôi tự làm ra vậy. Yami 4320 chế thành xe đầu kéo. Peter Tuấn chế mất mấy ngày, 2 ngày. Còn đây là quả móc tự chế, móc có cầu bập bênh đàng hoàng nhé. Quả móc này rất chất. Đây. Móc đây, có móc chiếc xỏ vào cái khe này. Đây. Sau đặt biển bên dưới lên cho xem có cầu bập bênh. Đấy. Móc tự chế cầu bập bênh. Có nhà nghèo không có tiền mua. Đấy, chế được cái móc đàng hoàng, ngon lành. Rồi. Xin chào mọi người nhá. Còn đây là cái điều khiển máy xúc. Đây là máy xúc Huila 550 này. Còn đây là điều khiển. Những cái điều khiển này là do điều khiển tôi tự chế, để có thể là đây tự chế thành cửa nghịch nhá. Thích cửa thuận thì mình lại đảo lại công tắc là nó sẽ sang cửa thuận ngay. Lái y tay trang này y như thật này. Quay phải, quay trái này, duỗi cần này, co cần này. Đây bên này là nâng cần này, hạ cần này. Còn đây là ngoạm gầu này, mở gầu này. Đấy. Điều khiển tự chế nhá. Ai có nhu cầu cần chế cháo gì thì liên hệ 0977708803 gặp Peter Tuấn nhá. Ok, điều khiển lái máy xúc rất dễ dàng. Đây là sản phẩm. Sau nữa còn rất nhiều sản phẩm khác sẽ ra mắt. Xin chào mọi người nhé.